Màn đêm buông xuống, ếch nhỏ đặt lưng bắt đầu giấc ngủ thật ngon. Mẹ ơi ngủ đi, đêm đã khuya rồi, để những giấc mơ đẹp sẽ luôn bên em. Mẹ ơi ngủ ngoan trong tiếng ru hời. Bóng đùng đoàng, trời đổ mưa. Ếch nhỏ trở mình mặt đầy lo lắng, đứng dậy sang phòng ếch em. Em ơi, anh ở đây rồi, đừng lo lắng nhé, có anh ở đây rồi. Và hai anh em ếch ôm nhau đi vào giấc ngủ thật bình yên. Ngoài trời sấm chớp, mưa vẫn đổ. Ếch nhỏ thật ấm áp, biết quan tâm mọi người. Tình yêu luôn đong đầy, đúng không nào bé? Tình yêu thương, sự quan tâm ấm áp luôn có sẵn trong mỗi chúng ta. Cùng trao món quà tuyệt vời đó đến mọi người bé thương yêu nhé.